Ngày hôm nay dẫn đi gia đình Tăng Nguyễn, và bởi trong sách có câu bầu thuốc thánh không cứu được người tặng số, chén linh đơn không chữa được bệnh nan y, sanh ký tự quy sanh ly tự biệt. Vì đời người như mây hộp rồi tan, trần gian chỉ là cõi tạm cho kiếp người dừng chân ý trọ. Sanh lão bệnh tử là điều đó chắc hẳn không ai tránh khỏi, đặc biệt là kiếp người chúng ta. Nhưng mà ngày hôm nay cũng là ngày mộng phần của ông hai đã xa lìa trần thế, quay gót về làm con của Đức Phật, và cũng được sự đồng ý của gia đình và sự động chủ cơ sở về chùa Bái Tán tại hầm Chính Sông điều động chức trách đến đây phục vụ chương trình bái quan, động quan và di quan được linh cụ tán an nước phần mộ. Trong lúc chúng cháu làm nhiệm vụ cái được chi sai sót, xin bà con cô bác niềm tin ta thứ bỏ qua cho. Trước khi dứt lời, chúng cháu cầu mong linh hồn của ông hai sớm nhẹ nhàng siêu diêu về miền tiên cảnh. Giờ đây chương trình lễ bái quan, động quan và di quan của chùa Bái Tán tại hầm Chính Sông xin được phép bắt đầu.